Hiện tại thì mình đang đứng ở một không gian giữa lòng thành phố. Có cây cối, có nước và có cá, có cả cà phê và nghe những bản nhạc êm đềm cùng những dòng nước chảy, đàn cá tung tăng lượn. Mời anh chị và các bạn cùng nghe nhạc và thưởng thức không gian này nhé. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình. Xin mời anh chị và các bạn cùng theo dõi.
bay như là đi hộ với toàn cái mặt khác. lắm bướm nhỉ. Đi như đi hội thật. Hết tôm này đến tôm khác. Thêm tốt nữa. Nhiều con đóng nhiều mới đuôi nào thì Hay là nó cứ bay lên xong lại bay xuống à? Lâu lắm đấy. Đấy, mấy tốp này trên này xuống. ít có con đi lên toàn bay xuống. Nhiều thật đấy. Có mấy con sang đường đi bên này. Mấy gọi đường tắt. Lượng là đẹp đấy. Thế Đi bay lên về.